Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn làm món củ cải muối chua ngọt nhé. Bước đầu tiên là mình sẽ tiến hành nạo bỏ cái phần vỏ ngoài của củ cải, sau đấy là mình thái miếng vừa ăn nhé. Sau khi đã thái xong thì bắt đầu mình tiến hành ướp qua với cả muối và đường nhé. Ướp với cả một thìa muối, một thìa đường. Mình xóc đều lên để cho cái phần củ cải nó bám đều vào đường và muối. Mình để cái hỗn hợp này trong vòng 40 phút nhé, để cho cái phần củ cải nó ra hết nước. Sau khi phần củ cải ra hết nước thì bắt đầu mình tiến hành vớt cái phần củ cải này vào cái lọ ấy. Bây giờ mình sẽ xay cái phần ớt và phần tỏi. Ở đây mình sử dụng 20g ớt và 20g tỏi bóc vỏ sẵn. Mình sẽ tiến hành xay nhuyễn hai cái phần gia vị này với nhau. Sau khi đã xay xong thì bắt đầu mình tiến hành đổ chung vào phần củ cải mà mình đã bỏ vào lọ. Ở đây mình cho thêm một thìa tiêu sọ. Bây giờ mình sẽ tiến hành pha phần nước để ngâm nhé. Mình sử dụng 2 bát nước đầy, 1 bát giấm, 2 thìa muối tinh, 2 thìa đường. Sau khi đã sôi thì bắt đầu tiến hành bắc ra và để nguội hoàn toàn. Bây giờ mình đổ cái phần hỗn hợp này vào cả phần củ cải. Đóng nắp lại và để trong vòng 1 đến 2 ngày là có thể ăn được. Vậy là mẻ củ cải muối chua ngọt của mình đã hoàn thành rồi đây các bạn ơi. Trông rất là hấp dẫn đúng không ạ? Và cách làm thì cũng cực kỳ đơn giản. Củ cải muối có vị chua chua ngọt ngọt, vị giòn củ cải và một chút cay cay của ớt, thơm của tỏi. Hy vọng qua sự chia sẻ của mình thì các bạn có thể làm thành công cái món củ cải muối chua ngọt này nhé.